Anh thường nghĩ mình quên mất rồi, thời gian ngỡ trôi sẽ cách lòng. Anh thường nghĩ cảm xúc nhất thời, mà đâu biết say một thời. Rồi khi đã biết là người em vốn thiết tha chẳng phải nơi này, mà từ một nơi xa. Lòng nghe em nói, lòng anh đau nhói, cứ trách sao không nhận ra tình yêu sớm hơn. Thì ra là mơ, tình yêu đẹp nhất ta luôn hoài nghi. Dù cho ngày qua kế bên còn thầm mong bấy lâu, còn nhìn em phía sau để luôn được thấy nụ cười ấy.